Okay, yeah. So everyone, let's go to lesson number 2. Anyway, I'm happy to see you again. Um, so I'm not sure if you show up last week. Mm-hmm. Yeah. So before to start the lesson today, I have a small game for you. Okay. So everyone on the slide, I am going to give you some letter. Yeah, I'm going to give you some letters, and I want you to make the words out of those letters as many as possible. Okay, so I have letter T, S, E. I have letter A, and I have letter R. Okay, yeah. So from the letter T, S, E, A, R, can you make as many words as possible? Remember to use each letter once only. Okay, for example, I can type the word T like this. Okay, so this is an example. Can you just think of more vocabulary with the letters? Please, can you type in the chat box? Okay, so I see letter ear. That's good. Tears. Okay, good. Tears. Seed. Very good. Continue, please. Eat. EAT. Yes, that's right. What else? R to be. R. Okay. Accepted. CSEA. That's right. Oh, sear. We have the word sear. Sometimes asset. Seed. Star. Oh, very good. I see the word star. Hey, what else? See method of cooking. Okay, thank you, Thailand. East, EAST, very good. What else? We have the word TS. Sorry, TEAR. T. Oh, we have the word tears already. What else? Steer. STEAR. Very good. More, please. Oh, okay, Đặng Thái Linh, I agree. What else? I will count down, okay? I count down, and if you cannot come up with any more vocabularies, so it's over. It's done. The game is done. If you can continue, we can continue forever. 5, 4, 3, say, uh, yep, we may have it, although the meaning is not very common. What else? What else, everyone? 5, 4, 3, 2, 1, 0. Okay, no more, right? So we also see the word set, SET, or SAT, SAT, right? Okay. Yeah, so it's just a small activity for you just to have some kind of brainstorming before we go to the lesson today. I hope that you enjoy it. Okay, yeah. The activity not only provide you with some vocabulary, but also help you to practice thinking quickly. Yeah. So thank you for engaging in the game. So we go to the lesson today, everyone. Lesson number 2. So for the lesson today, we are going to focus on the following aspects. First, there will be a review section. Lesson number 1 and lesson number 2, we review
cause and effect essay. So I would like to try to focus on different aspects of cause and effect essay. Right. And I also point out a very common type of grammatical mistake in writing relating to structures. So today I would like to introduce you to parallel in writing, the structure that you usually make mistake with, and then we do a number exercise to learn and to improve parallel structures. And for the writing practice, we are going to practice writing supporting sentences for cause effect essays. Okay, but before we go to the lesson today, do you remember what we studied last week? Do you remember what we studied last week, everyone? Not many of you show up, but I think that there was around 17 students, 17 members. So anything you could remember from the lesson that we studied last week? No? Okay, so last week it was lesson number 1. So there was a review session where I just remind you about cause and effect essay. What is a cause and effect essay? And what are the important languages we can use to talk about the causes and to talk about the effects? Okay, so these were the things that we studied last week. So today we keep have kind of a review session about cause effect essay. So first of all, to partly review the old lesson, can you look at the screen? In the screen, there are two pictures, picture 1 and picture 2. You yourself have to identify what is in each picture. And then, can you just write one sentence for picture 1 and one sentence for picture 2? You can choose to write about the causes or you can choose to write about the effects. You got it? So each of you gonna write 2 sentences. Yeah, and to make it easy for you, I also remind you some of the vocabulary that we studied last week. We have vocabulary to talk about the courses, and we have vocabulary to talk about the effects. Okay, so now each of you write 2 sentences. One sentence is for one picture. You can choose to write about the courses, or you can choose to write about the effects. It's up to you. I would like to give you 6 minutes, okay, for 2 sentences. And then when you finish, can you type your answer in the chat box so that I can check it for you? Đặt câu với hình mọi người nha.
Thái Linh có một cái câu rất là good ha. Your sentence is very excellent, but except for one thing. At the beginning of the sentence, please capitalize at the end of the sentence, please put a full stop. Okay. So if you hear my comment, can you just send me a heart in your post? Yeah, thanks. Trần Thị Thu Hương, that's okay. Your sentence number one, that's okay. But junk food, junk, there may be a spelling mistake. Junk, and cake, not ng. So can you just check the? Yeah, that's right. Phạm Lan Ngọc, okay. Mình chọn một trong hai ha. Ví dụ mình nói là the cause of obesity is cái gì đó thì không cần due to. Còn không, nếu mình dùng due to thì nó phải là obesity is due to cái gì đó. Có nghĩa là the cause of thì không cần phải due to nữa vì hai cái đó nó giống như nó bị thừa. Using fast food, you can say consuming fast food or eating fast food. It's clearer. Okay, and see your heart. Everyone, can you write 2 sentences, please? Well, we have the first picture, and we also have the second picture. Okay, Tô Thị Hằng, Miss Tô Thị Hằng. Chị Tô Thị Hằng ha, mình sẽ có những cái phần sau đây mình phải sửa. Thứ nhất là he used a lot of fast food, thì fast food mọi người sẽ không là gọi là dùng fast food. Mình ăn fast food đúng không? Mình sẽ là consume fast food hoặc là eat fast food. Và with due to obesity, và cái việc ăn uống đó là do bởi bị bệnh béo phì. Ý ở đây mình nói là do bệnh béo phì là nguyên nhân dẫn đến cái việc ăn fast food nhiều. Nó có bị hơi ngược đúng không ạ? Mình ăn fast food nhiều mới là nguyên nhân dẫn tới obesity. Nên ở chỗ này with due to obesity thì nó không chính xác, nó phải là with lead to, dẫn đến. Hoặc là with results in. Yeah, obesity, not due to. Rồi, Lê Khánh Huyền, I think that's okay. Your sentences are quite short, but then the meanings are clear. Miss Đặng Thái Linh, I think that the word therefore should be replaced by hence. Because after therefore, normally we have subject and verb. In this case, you want to introduce the result, and within the sentence, you can use hence, H-E-N-C-E. That's more accurate. Hoàng Thu Hằng. Hoàng Thu Hằng, em nói children spend too much time on playing game result in game addiction. Thì mình sẽ có hai cái verb ở trong cái câu này ha, nó sẽ bị hơi sai về cấu trúc ngữ pháp. Thứ nhất là subject là children, động từ là spend rồi. Thì một lát nữa nó có result in. Nếu mình đang muốn chỉ là nguyên cái việc trước á, nó result in cái phía sau đó. Thì cái cụm children spend too much time on playing games, em phải biến nó thành một cụm danh từ có thể dùng ở đoạn quan hệ. Yeah, mình có là children spending too much time on playing games result in game addiction. Đầu câu viết hoa cuối câu có dấu chấm ha. Number 2 is okay, but at the beginning, capitalization viết hoa, at the end of the sentence full stop. And fatigue. Okay, yeah, Mr. Chu Minh, you look at the first picture and you don't see the problem of obesity, but you see other problem like eye strain and fatigue, but that's okay. Your sentence is grammatically correct.
Oh, Thailand, I don't really understand what you mean by reminder that you can edit Teams chat messages, by the way. On playing games leads to violent behavior in children. Ờ, là ý là các bạn đúng không? Ok, các bạn chỉnh được. Ok, yeah. Các bạn chỉnh được. Nhưng mà miễn sao là take note được cái comment của cô được rồi, tại vì có thể cô đi lướt từ trên xuống dưới cho số lượng nhiều á, đi lướt từ trên xuống dưới nên cô có thể cô không có back lại, cô check vòng 2 được. Okay, yeah, everyone, that's okay. That's good, everyone. So, but not many people choose to talk about picture number 2. So in picture number 2, what do you see in picture number 2? It's a boy holding a gun. I think it's a gun for games. Yeah, and he's shooting something on the screen. Maybe he's playing games. So you can talk about the effects of early exposures to online game or violent games in children. Okay, but picture number 1 is very obvious. Yeah, it's about obesity. Okay, so the sentences you have just written contain the words like leads to, results in, because, due to, therefore, so, hence. Yeah, so these are the vocabulary that you can use when you want to talk about the courses and when you want to talk about the effects. That's very good, everyone. Yeah, and let's move to the next activity. The next activity is just very simple. Okay, I have 6 sentences, and I want you to identify the part of the sentence that stays on effect. And then can you just circle the word or the phrase that introduces the effect? So in case it's not convenient for you, can you just you don't have to type in a chat box. I just give you 5 minutes, and then you after 5 minutes we do it together. Okay. Yeah, you don't have to do anything. You don't have to do anything with the chat box. You don't have to send me. Just keep the answer in your mind, and then after 5 minutes, we do it together. Quite easy, right, everyone? So let's do it together. Let's go to number 1. How to pronounce this one, everyone? Từ này phát âm sao mọi người? And now you turn on the mic and tell me how to pronounce the word. So for most of the time, I hear the student pronounce purchase. Yeah, but purchase is not the correct way to pronounce the word. It is pronounced as purchase. Okay. The purchase price of electric cars is far greater than the price of cars with conventional internal combustion engines. Consequently, the price must be lower if they are to become popular. So, the part of the sentence that contain that stay a effect is the one here, and the words that introduce the effects is consequently. Okay, consequently. There is a small mistake here, everyone. Consequently, phía trước là một cái dấu chấm phẩy nha mọi người. Có một cái sai nhỏ tí xíu đây. Trước chữ consequently nếu dùng trong câu nó sẽ là một cái dấu chấm phẩy. Okay, so number 2. Number 2. However, electric cars are non-polluting
Therefore, the government offers cash incentive to people who purchase them. So the effect here is, yeah. Oh, yeah. And the part that introduce the word that introduce is therefore. Okay, we're talking about electric car, xe điện ha. Tuy nhiên xe điện thì không gây ô nhiễm môi trường, do đó thì chính phủ đang có những cái hỗ trợ kinh tế để giúp cho người ta mua xe điện dễ dàng hơn. Và this is the effect and the word is therefore. So number 3, in addition, electric cars are relatively inexpensive electricity for power. Thus, they cost less to operate than cars that use gasoline. Yeah, here this is the effects, is that right? And we have the word thus. Thus mean therefore. Xe điện thì sử dụng điện ngang ray ít tốn kém ha, cho nên là chi phí nó sẽ thấp hơn là xăng dầu. Right. Number 4, unfortunately, the operating cost of electric car only begins to make up for the higher purchase price if a car owner keep the car for more than 8 years. As a result, most people still prefer gasoline power vehicle. So this is the effect, and the phrase that used to introduce the effect is as a result. Okay. Rồi coi như là sử dụng trên 8 năm thì nó mới gọi là cái giá mình mới thấy mình không bị lỗ, đúng không ạ? Cho nên là người ta vẫn thích xe chạy bằng xăng dầu hơn. His patient diplomacy resulted in the successful negotiation of a peace treaty. So, successful negotiation of a peace treaty. This is the effect. The phrase introduced is result in. Yeah, cái phương pháp ngoại giao một cách kiên nhẫn của ông ấy đã đưa đến cái thỏa thuận thành công về việc ký hiệp ước hòa bình. Treaty, peace treaty là hiệp ước hòa bình. And number 6, it has been documented that a lack of sleep affects a person's ability to think clearly. Yeah. So lack of sleep affects a person's ability to think clearly. This is the effect, and we have the word affect. Yeah, so this is a verb. Okay, so the purpose of this exercise is for you just to, review, the word that you use to show an effect and how to introduce an effect in a sentence. Yeah. So everyone, any questions so far regarding exercise number 1 and exercise number 2? Do you have any questions so far? Okay, so if there is no question, let's move to the next one. Yeah, we are going to talk a little bit about grammar. Grammar. No? Okay, no, I mean no question, okay. So, how do you feel when I talk about grammar? When I mention the word grammar? Is it something you really like, or is it something you don't like? And how you feel about it? Everyone, how do you feel about grammar? Can you just give me one adjective that you use to describe grammar or talk about your feeling about grammar? Can you give me one adjective, please? How do you feel about grammar? You feel nothing, you feel neutral. You don't like it, you don't hate it. Some other people may say grammar is difficult, grammar is boring, grammar is overwhelming. Or they may say grammar is necessary, grammar is interesting. And I also want to know your feeling as well. Okay, everyone.
So grammar, I know that there's a lot of things about grammar that we need to remember. You can reflect, look back to your high school time when you have to study a lot of grammatical points. Is that right? So I was also just like you. Yeah, we study a lot of grammars. Yeah, but grammar is necessary because it helps you to put things together and to make sense the thing that you are talking or the thing that you are writing. The thing is, in speaking, maybe you make grammatical mistake, but then if you can still convey the meaning in speaking, that's okay. However, in terms of writing, grammar can be more difficult, can be more important because writing require greater accuracy. Yeah, require greater accuracy. And that is the reason why when it comes to writing, grammar is one of the important aspects that you need to know. Within the lesson today, I am not going to reteach you all the grammatical points because that will be a long story, a long journey. Today, I will remind you just one by one. And today, I would like to point out a type of grammatical structure that a lot of you usually make mistake in writing. Okay, it is called parallel structure. Mhm. Parallel structure. How do you say parallel in Vietnamese? Song song. Okay, so parallel structure. What does it mean? Okay, so can you just look at my sentence I have here? Um, I'm waiting for something Miss Han is typing. All right, so I have the sentence on the slide. Can you look at the sentence? So the sentence say, to get a job after graduation, students need to master knowledge, to have a good attitude, and to possess the necessary soft skills. Okay, so you see in this sentence, what is the parallel structure? So the student need to, and I have three verb phrases. Master knowledge. Yeah, master knowledge. Have a good attitude and possess the necessary soft skill. So I have three verb phrases. And here I say to master knowledge, to have a good attitude, to possess the necessary skill. Yeah. So you see this is a parallel structure. Okay. So like in this case, yeah, in this case, you can use two once or you can use two three times. Both are okay. Yeah, if you just use it one, it can be understood that two is for verb one, verb two, and verb three. But if you are a careful person, you can repeat two, three times. Okay. Rồi, just some Vietnamese ha. Ở đây thì mọi người sẽ thấy cấu trúc parallel, có là parallel giữa ba cái cụm động từ với nhau. Thì ở đây ví dụ như là sinh viên cần có làm được ba điều đúng không ạ? Thì đây là ba cái cụm động từ. Và chúng ta cần phải thống nhất về cái cụm động từ này. Parallel nghĩa là sao ạ? Nghĩa là khi mà có ba cụm động từ nó giữ vai trò như nhau, nó ngang hàng nhau, nó liệt kê cùng với nhau thì cái form của nó phải giống nhau. Ví dụ mình có là to master knowledge thì mình sẽ có là to have a good attitude và to possess the necessary skills. Thì nó phải lặp lại giống như vậy. Trong trường hợp này bởi vì chữ need to đó mình có thể mình dùng để need to cho cả ba cái verb luôn, nên trong cái trường hợp này thì mọi người muốn dùng chữ to trước chữ have và trước chữ possess hay không thì cũng được. Nếu dùng thì mình cẩn thận thì mình dùng, còn không thì mình có thể hiểu là need to cho ba cái verb đó luôn ha. Rồi, và thông thường mọi người sẽ sai như thế này ạ. Yeah, can you look at my sentence? This is a common mistake that a lot of you make when you write, especially when you write something like long like this.
Okay, so here. To get a job after graduation, students need to master knowledge, they have good attitude, and possessing the necessary soft skills. So this is the type of mistake that you usually make. Because like the first verb, to master knowledge, and you comma, and then you say they have good attitude. So this is a clause. And then possessing, verb in, so it's not parallel. And this is the common mistake that a lot of you make. Okay, similarly, we have other structure. And then here we can use other verb also have the same function like after followed by two verb. It is want, refuse, design, manage, plan, hope, expect. Yeah. And similarly, I have a sentence like this. Young people should avoid staying up late, eating fast food, and drinking alcohol. And do you see the parallel structures here? I have avoid doing something, so staying, eating, drinking. Mm-hmm. Like this. So again, also parallel structures for verb 1, verb 2, and verb 3. And the same form can be applied for enjoy doing something, complete doing something, suggest doing something, like, love, hate, keep doing something. Okay? Right. Okay, so I have an exercise for you. I am going to send you a link in the chat box. Can you just follow the link and do the exercise? And after 8 minutes, can you when you finish, can you just capture the picture of the result and put it in the chat box so that I know how many correct answer have you achieved? Oh, sorry everyone. Let me recopy the link. The link doesn't work. Can you just wait a minute? Don't click the link. Yeah, okay. So can you just click the link, please? Spend 8 minutes on the activity, and when you finish, can you just capture the result on the right hand side? There is a small box. Yeah, on the right hand side. Yeah, when you finish, can you just copy the box and send in the chat box, please? Wow, you're very fast. Thailand, you are very fast. But then we wait for other people.
You have 1 minute left. Okay, so 18 out of 20. Yeah, not bad. What about other people? Oh, 20 out of 20. Very good. Thùy Trang. Thùy Trang. Why I can't find your name? Oh, Lê Thùy Trang. Okay, I got you. Okay, yeah, thank you very much. Thank you, everyone. I don't have more time for this activity. So I hope that you enjoyed the activity because this is one of the exercise that I found really, how to say, really good and help you to develop using parallel structures. Let's go to the second activity. Okay, so in the second activity, I have 5 sentences. What I want you to do is, can you just add more information into the sentences using the parallel structure? Yeah. So to make it easy for you, let me copy all the sentences and put it and send it to you. You understand the requirement, everyone? Yeah. Add more information to complete the sentences and use parallel structures. Oh, Mr. Human, there are a lot of wrong answers. If there is any point that you don't understand, please tell me. Yeah, so there are 5 sentences together. I would like to give you 12 minutes.
Rồi, ok, Đặng Thái Linh, câu number one, many streets in the city are dirty, unkempt and derelict. Thì về parallel thì parallel, nhưng mà cái từ um, unkempt nó sẽ thường unkempt nó sẽ thường chỉ cho human hơn, đúng không? Chỉ kiểu chỉ lượm thượm, kiểu không gọn gàng, thường là sẽ chỉ human hơn. Derelict derelict thì thường là chỉ là kiểu như là bỏ hoang, không ai trông nom chăm sóc. Thì nếu Linh, đây là hai từ thuộc nhóm cao, từ vựng rank cao, nhưng mà chỉ street thì mình nên chọn từ nào cho nó miêu tả sát street hơn ha? Rebuild the architecture and bring back the nature. Number two is okay ha. Number three. 4, 3 okay. 4 okay. Number 5 is okay, mà mình có thể làm cho cái phrase nó dài ra một tí, ba cái verb phrases để nó thông tin hơn. Ví dụ volunteer in cái hoạt động gì đó. Ờ, và có thể dùng network như một danh từ và trước đó nó sẽ có một cái động từ gì đó. Ha, ở đây em đang dùng network như dạng động từ đúng không? Có thể thêm thông tin để cái phrase của mình nó thông tin hơn một tí. Ờ, Miss Thu Hường, Miss Thu Hương ở Thu Hường. Miss Thu Thu Hương. Street yellow, ý là không rõ mình đang miêu tả con đường nó yellow, ý mình là sao? Rồi number 2 của Thu Hương ok nè. Rồi number 3 thì chữ conservation area, area thêm s ha, mình miêu tả mình nói chung. Cái chỗ mà ban hành luật á, create more while protecting laws á, em có thể dùng thay cái từ create bằng cái từ là introduce để chỉ luật ha, introduce new laws. Number 4 là teaching team, và ở đây chữ good repeat 3 times. The adjective good is repeated 3 times, thì mình nghĩ tới synonym hay là cái gì đó để mình tránh làm từ ha. Rồi number 5 hình như nó không có parallel. Oh, sorry. Master their major, possess necessary soft skill and have good knowledge about that job. Rồi parallel thì parallel rồi. Okay, it's okay. It's okay in meaning as well. Khánh Huyền. Lê Khánh Huyền. Rồi number 1, perfect. Number 2, Huyền xem lại thử xem là parallel chưa ha. Clean up là verb day infinitive, và picking nè, planting nè, Jared nè, không có parallel rồi. Create protected area có nghĩa là build protection area hoặc là conservation area, khu bảo tồn, right? Raise public awareness, good work. Rồi number 4, parallel already ha, good. 5, good. Number 5, good. Khánh Huyền, okay. So Khánh Huyền just fix number 2. And then change the vocabulary for number 3. Chỗ created protected area đổi thành là construct hoặc là build more conservation zones. Miss Tô Thị Hằng, number 1 is okay, but number 2 is not okay. Clean up the city thì phải là sau đó là hai cái verb phrase nữa. Mình có quickly, efficiently thì nó không phải là verb rồi. Mình làm câu 3, câu 4 thử đâu mà.
Rồi, Mr. Chu Minh. Anh Chu Minh number 2, chưa có parallel. Picking up rồi kìa. Mình đang clean up là verb, then infinitive mà. Hoặc là to clean up, to plan thì phải là to pick up chứ, đúng không ạ? Rồi, pháp luật mình không dùng từ design, mình sẽ dùng là introduce law hoặc là introduce policy. Yeah, hoặc là có từ là issue đó, ban hành đó. Ha, issue ISSUE. Yeah. Raise awareness of community. Ok, number 4 là modern, viết sai spelling ạ. Modern classroom, classroom thêm s vào ạ, số nhiều. Sorry, mình nói chung chung ha, mình dùng dạng số nhiều của nó. Và câu số 5 thì professional skill, skill thêm s ạ. Mr. Chuman, you hear my comment? You hear my comment, you send a heart into your post. Rồi, Lê Thùy Trang, number 1, strict, mình dùng từ strict thì I'm not quite sure about that because you use the adjective strict to describe people, is that right? Strict are dirty, are busy, okay, but strict, I'm not quite sure about that. Strict mình xem lại strict không dùng để chỉ đường nữa mà ý mình muốn nói là gì ạ? Number 2, to plant trees, chữ 3 mình thêm s vào, nói chung chung, dùng dạng số nhiều ha. Rồi, number 3, it's okay nè, good nè. Number 4, good ha. Number 5, advice là uncountable noun nên mình không có advices, advice thôi ha. Okay. Lê Thùy Trang, Phí Như Hoa. Rồi, Miss Như Hoa, number 1 is okay. Number 2, not parallel rồi. Tại vì mình có là to clean up thì phía sau hoặc là organize hoặc là to organized. Và chữ volunteer cũng vậy, số 2 chưa parallel. Number 3, okay. Number 4, okay. 5, okay. Miss Phan Thùy Liên, number one thì dirty là tính từ trash là để là danh từ rồi, nó không có parallel rồi. Noisy là tính từ, vậy thì mình đang là tính từ, danh từ, tính từ chưa parallel. Number 2 thì mình cần thêm một cụm nữa chứ không chỉ là plant trees thôi ha. Number 3 policy protect wild animals thì nó đâu phải là động từ, bởi vì number 3 mình cần động từ mà. Government to là một cái việc gì đó. Oh, number 4, number 4 ok được, mặc dù chữ campus nó không có chính xác lắm. Và number 5 thì nó không có parallel rồi. Mình xem lại number 5, number 1 và number 3. Miss Phạm Lan Ngọc, crowded mới là tính từ, crowd là sẽ là danh từ, number 1. Rồi number 2 thì cái nghĩa của mình không rõ lắm. Number 2 nói chung là dùng từ vựng mình phải có chịu khó mình tra hoặc là mình có thấy ở đâu đó mình dùng. Vì nếu như ví dụ mình dùng là building damage and tree fell thì cô giáo không rõ ý ở đây mình đang nói là gì à. Ý ở đây mình đang nói là xe đập hay là khắc phục sự cố, building dam hay là building damaged. Rồi tree fells là ý là I don't understand. Okay. Câu number 3 cũng chưa phải là parallel luôn. Number 3 mình cần động từ chứ không phải là danh từ. Lê Khánh Huyền thì number 2, local people started to clean up the city thì sau đó phải nên là động từ nó parallel với lại clean up the city nên mình không dùng dạng theo cái chữ started thành picked và planted.
đúng không? Bắt đầu làm 3 việc gì đó thì mình sẽ parallel theo chữ clean up. Rồi Phạm Lan Ngọc number 4 ok ha. Bùi Thị Thu Thủy number 1 ok. Number 2. Number 2 á, thì là động từ, nhưng mà organize thì phải là organize gì đó, và decorate thì cũng phải decorate cái gì đó, nghĩa là nó phải có một cái object phía sau. Rồi Miss Nguyễn Khánh Huyền thì các câu của mình ok, nhưng mà câu 5 cái ý là research different companies, ý mình là nghiên cứu hả, ý mình là nghiên cứu tìm hiểu sâu về các công ty khác nhau. Nếu với cái sen đó thì cũng ok ha. Rồi ok, so you see why we write, we all like why we write, sometimes we make the mistake again. Yeah, with the parallel structures. So always keep in mind, yeah, about the parallel structure, especially when you have so many things to add into a sentence. Right. So we go to the third activity with parallel structures. Can you read the requirement? I have a paragraph for you. And then in this paragraph, there's some mistakes about parallel structures. So can you just rewrite the paragraph and improve the mistakes, please? The paragraph is not long. Yeah, I send you in Zalo. Oh, sorry, I send you in the chat box. So you can copy, so that you can save time. Yeah, copy the paragraph and then improve the mistake that you found related to parallel structures. So you have 10 minutes.
Yeah, so some of you send me the answers. There are 3 places that you can fix. Is that right? There are 3 places. So you see, if you just read quickly, it may be difficult for you to identify the problem. But then if you read more slowly, you can see that there are 3 places that the writer make the mistake with the parallel structures. So the first one is, let's start with, million of Germans moved to the United States in the um, uh, in the years and bringing their language with them. They not only held their service in Germany. Okay, move. One play. Okay, so this is the verb past simple, but here bringing. Okay, so it's not parallel. So bringing must be changed to brought. Yeah, just like what you are doing. So bringing must be changed to brought. Okay, so it's not convenient for me to write, but then please make it to brought. Their language with them, they not only held their religious services, but they also open private school. Okay, so there may be no problems here. But then there another way for you to correct it. Có 2 chỗ để mình chỉnh câu này. Một là thật ra câu này nó cũng ổn rồi. Not only và but also dùng được như vậy. Còn không á, để làm cái câu gọn thì mọi người có thể bỏ but đây ở đây ha. They not only held their religious services in German, but also open gì đó thì bỏ bớt một chữ they. Có nghĩa là ở đây á, câu này cũng được mà bỏ chữ they đi thì cũng được. Nha, bởi vì but also có thể ngăn giữa bởi một cái subject như thế này vẫn ok ha. Còn không thì mình có thể bỏ they. Okay. Yeah, open private school in which a teacher taught in German, public German language newspaper and speaking. Không đúng đúng không ạ? Không có parallel với cái động từ là published và taught thì speak sẽ là thành là spoke. Yeah, in store. Yeah, at home là một cái prepositional phrase nè. In store một prepositional phrase và cái này thêm chữ spoke thì nó không hợp lý. Also in taverns. Tavern là một cái old fashioned word của từ pub á. Pub where you can drink alcohol. Okay, so there are 3 places that you can correct. Okay, so you got the correct answers. More of you have the correct answers. Is that right? Yep. Okay, most of you have the correct answer. Very good, everyone. Yeah, so we have had a lot of exercise. Yeah, we have had a lot of exercise about parallel structures. So any questions so far, everyone? So please use this knowledge when it comes to your writing. Okay, maybe for in terms of speaking, you make the mistake with the parallel structure. I think, in my own opinion, I think it's still okay. Because like what is more important is about the message. People understand the meaning, the ideas, and also the fluency is good. So overall it's good. But then for the writing, please pay attention to the parallel structure so that you won't make the mistake with parallel structures. That is the reason why I always encourage you to edit your writing, before your submission, so that you can check to see if you make any mistake with parallel structures or not. Okay, so regarding this exercise, do you have any questions, everyone? Do you have any questions about parallel structures? Okay. So if you have no if you have no questions, let's take a short break of around 10 to 15 minutes. And after that, we are back. Oh, somebody said something? No. So for the second half of the lesson today, we are going to focus on how to write supporting sentences for cause effect essay. So now let's take a break of 15 minutes. Yeah, we'll take a break of 15 minutes, okay? Roughly 10 past 8.
Okay, so if no question, break time, everyone.
Okay, so let's get back, everyone. So for the second half of the lesson today, we are going to focus on writing supporting sentences. Okay, but first, I hope that you still remember what it is by supporting sentences. So now relate to paragraph writing to essay writing. You know where you include the supporting sentences and what is the purpose of writing supporting sentences? Any of you remember? No one? Okay, so let me answer my questions. So you know that in paragraph writing or in essay writing, you have, let's talk about paragraph writing. So in the paragraph writing, you have the main idea coming at the beginning of the paragraph. We call the topic sentence. And after that, to explain it, we have a lot of sentences to give the details and to give the explanation, and they are supporting sentences. Okay, so to summarize, supporting sentences are the sentences that are used to explain the main idea and give further details to the main idea to make the main idea clearer to the reader. Okay, and there are many ways for you to write supporting sentences, and I am going to give you the different ways to write supporting sentences. For example, can you look at the yellow sentence? Can you look at the yellow sentence? The education in the US has attracted a lot of students from around the globe. The education in the US has attracted a lot of students from around the globe. So imagine this is the main idea. Imagine this is the main idea. And now I am going to introduce you to different type of sentences that can be written as supporting sentences for this main idea. First, you can give the reason. Okay, one of the easiest way for you to write the supporting sentences is to give a reason. Okay, so this is an example. It's because there are many famous schools equipped with modern facilities and excellent training programs. So in this sentence, I am giving the reason. Ok, ví dụ câu gốc là sao ạ? Câu gốc là sao ạ? Giáo dục ở ở Mỹ thì đã thu hút rất là nhiều sinh viên ở khắp nơi trên thế giới đến. Thì một trong những cách mình đưa ra supporting sentences là mình có thể đưa ra lý do. Thì lý do mọi người có thể dùng là is because. Yeah, đó là bởi vì sao ạ? It's because đó là bởi vì there are many famous schools. Có rất là nhiều ngôi trường nổi tiếng equipped with là được trang bị bởi modern facilities, cơ sở vật chất hiện đại, and excellent training programs là những cái chương trình giáo dục rất là ưu việt. Thì this is an example of supporting sentences. Besides, you can making a comparison, so sánh, right? So you can use compared to introduce you the comparison. So you say, compared to the educational system in Asian countries, the US gives students greater access to modern and advanced educational system. Thì US và S ở đây nó viết tắt của là US Education System hay một Educational System. Thì ở đây câu này mình đang so sánh giữa cái giáo dục của Mỹ với là giáo dục của các quốc gia châu Á. Thì đây consider là một supporting sentence luôn. A type of supporting sentences. Or you can make a hypothesis. Yeah. And the hypothesis is if clause. If a student graduates from a university in the US, he has greater chance to get a well-paid job
in his country. So it can also be used as a supported sentence. You use hypothesis with if, or sometimes you use with thou. And another way is to give examples. Like, for example, in the school year 2020, 2021, 3017, wait, 317,000, right? 317,299 students from China, and con số này student from India, và con số này student in South Korea went to the US to pursue education. So, when I talk about example, when I would like to give an example, everything must be very specific. In this case, I bring a lot of numbers to illustrate for the fact that students from different parts of the world come to the US to get higher education. Okay, so here I give you four, but in fact we have more. But they are the four typical way for you to write supporting sentences. Yeah, in case that you have no ideas about supporting sentences, how to write them. Okay, we are going to have a practice. We are going to have a practice. And that is the reason why I would like to leave the slide here in 2 minutes. Yeah, I leave the slide in 2 minutes so that you can review some structures before we go to the practice that require you to write supporting sentences. Okay, so take a look at the slide. Okay, so now let's go to the exercise. In this exercise, you are provided with the main ideas. And what you have to do is, can you just write one or two sentences as supporting sentences for the main ideas? To make it easy for you, the requirement focuses on whether it is causes or effects, just like in the bracket. And you have four sentences together. Okay, so in this exercise, you have 16 minutes. You have 16 minutes. Okay, so write one or two supporting sentences about causes or about the effects for the four statements I have here on the slide. I'll put it in a chat box and I will correct it for you. Máy này con có tải gì về không mà nó nặng thế nhỉ? Cái gì vậy?
Cô giáo điểm danh luôn nha mọi người. Các anh chị học viên ở đây có thì mình nói có Nguyễn Lan Anh, Lê Đức Anh, Nguyễn Nguyên Bình, Trần Thị Phương Chi, Trần Thái Dương, Có. Nguyễn Thị Châu Giang, có Thái Dương. Rồi anh Chu Minh có điểm danh anh Chu Minh ha. Thấy anh Chu Minh có làm bài tập là biết có ở đây rồi. Nguyễn Thị Châu Giang có mà. Tô Thị Hằng, chị Hằng có ha. Đây chị Hằng làm bài tập. Hoàng Thu Hằng, Dạ em có ạ. Trần Nhật Hào,
Phí Như Hoa, chị Như Hoa có ha, có làm bài tập. Phan Quỳnh Liên có nè, Nguyễn Thùy Linh. Dạ có ạ. Anh Chu Minh có, Đào Huyền Nga. Phạm Lan Ngọc có làm bài tập. Nguyễn Khánh Nguyên. Có. Trần Vương Phúc. Bùi Thị Thu Thủy, Bùi Thị Thu Thủy có nè. Dương Quỳnh Anh. Nguyễn Tuấn Anh. Đã có em ạ. Rồi có Tuấn Anh. Nguyễn Thị Vân Anh. WHN3 ha. Nguyễn Thị Vân Anh. Em có ạ. Phan Thị Châu. Em có ạ. Trịnh Quốc Đại. Nguyễn Thị Thu Hằng có. Đỗ Thanh Hiền. Nguyễn Thị Thanh Hoa. Có ạ. Có Thanh Hoa. Trần Thị Thu Hương. Đỗ Thanh Hương. Cô ơi em có ạ. Em là Trần Thị Thu Hương ạ. Em bật mic chậm. Trần Thị Thu Hương. Rồi Đỗ Thanh Hương. Lê Khánh Huyền. Có ạ. Trần Hoàng Kim. Nguyễn Phúc Lâm. Có ạ. Mai Thị Nga Linh. Có. Trần Thị Thùy Linh. Có ạ. Đặng Thái Linh. Đặng Thái Linh có ha. Đặng Thái Linh là bài tập rất là nhiều. Nói chung là anh chị nào làm bài tập nhiều cô giáo nhớ, cô giáo không điểm danh luôn. Các anh chị cố gắng là trong lớp học là phải tương tác làm bài tập thì điểm danh mới tính các anh chị nha. Cô giáo có thống nhất buổi học đầu tiên rồi đó. Phạm Thị Mỹ Linh. Nguyễn Thùy Linh. Nguyễn Thị Phương Loan. Lê Thị Quỳnh. Vương Khắc Sơn. Thưa cô em có ạ. Ok. Nguyễn Phúc Lâm có đây đúng không? Nguyễn Phúc Lâm. Có em ạ. Ok. Khắc Sơn có. Vũ Hồng Thắm. Nguyễn Đức Thắng. Tạ Thị Phương Thu. Vũ Thị Hồng Thu. Có Ngọc Trâm, có Thùy Trang. Hương Xuân. Có ạ. Xuân. Em là cô, mic em vừa bị lỗi, cô điểm danh cho em với ạ. Nguyễn Thị Thu Hằng ạ. Thu Hằng. Nguyễn Thị Thu Hằng cô giáo đã điểm danh rồi nha. Lúc nãy chị có làm bài tập mà. Dạ vâng, em cảm ơn cô ạ. Rồi, cô giáo sẽ sơ bài cho mọi người. Lê Thùy Trang. It's because of the deforestation human need to... chấm là sao Thùy Trang ơi? Cho nên là câu này cũng phải nên cụ thể hơn ha. Mọi người nói chung là supporting sentences càng cụ thể càng tốt. Bởi vì nó rõ. Còn không thì nó sẽ chung chung và nó không có... nó không sẽ thoát ý được. Rồi Phạm Lan Ngọc, chị Phạm Lan Ngọc, cái câu của mình á thì nó cũng có chỉ thêm được cái chữ exploitation thôi, là cái chữ khai thác quá mức của con người thôi, over exploitation. Mình với lại một cái nữa là nếu mình làm the loss of rare species of animal thì nó lại trùng với cái ý của câu trước. Nếu đó là cái cụm cuối của cái câu trước mà câu sau mình lại bắt đầu cái câu mới thì có vẻ nó nghe nó bị trùng lắp á. Mình có thể tìm cái cách nào để mình không lặp từ ha.
Chị Trần Thị Thu Hương, câu 1 của mình vẫn chưa phải là supporting synthesis. Ở đây đang là 4 câu main idea, mình phải diễn giải nó ra chi tiết hơn, nên là cái nội dung của nó không thể nào mà nó khái quát giống như cái câu main ideas này được, nó phải cụ thể và chi tiết. Câu 1 của chị Thu Hương còn chung chung ha. Number 2. Thì Trang number 2 của Thị Trang ok, nhưng mà Thiết nghĩ là Thị Trang nên một câu nữa để nó càng cụ thể hơn. Ví dụ là in-person communication giữa là friend với friends hay là family members, hay sao đó mình nên cụ thể hơn ha. Chị Nguyễn Thị Thu Hằng, deforest action, mình có cái từ deforestation á. Yes, ghi ha, deforestation. Rồi anh Vương Khắc Sơn, because of our action such as industry, thì thật ra industry nó không phải là action. Mình nhìn vào cái chữ industry mình sẽ không thấy nó là cái gì hoạt động của con người cả, đúng không? Ví dụ mình nói là quá trình sản xuất thì mới là hoạt động của con người, manufacturing process mới là activity. Industry nó không phải là một cái activity. Urbanization thì là activity nè, và agriculture nó cũng không phải là activity. Công nghiệp, nông nghiệp không phải là activity, mà là trong nông nghiệp mình làm cái gì, trong công nghiệp mình làm cái gì mới là activity. Và một cái hơi sai ngữ pháp là such as thì sau đó phải là danh từ ha. Industry, urbanization, agriculture là danh từ, nhưng mà mình lại lead to như vậy thì nó lại là một cái clause rồi, thì chỗ này không phải là such as mà phải là chấm câu và là for example. Em cảm ơn cô ạ. Rồi, ok, you're welcome. Rồi Phan Quỳnh Liên, chị Phan Quỳnh Liên thì cái câu của mình có ý thôi, nhưng mà nó còn thêm cái sự diễn giải. Tại vì đây mới là cái ý nó hơi cô động quá, đúng không? Mình phải diễn giải nó ra chi tiết hơn. Oh, Miss Nguyễn Thị Vân Anh, very good nè. Đây là một câu rất là hay nè. Number 2 nè. It leads to, mà dù bị sai ngữ pháp, it leads thêm S ha. It leads to weakened family relationship because it reduces face-to-face interaction and meaningful conversation. Đúng ý cô giáo ha. Đây là cái điều cô giáo muốn nói nè. Có nghĩa là các anh chị sẽ diễn giải nó ra sao cho nó thật là chi tiết. Diễn giải nó ra để nó thật là chi tiết thì nó mới khai triển được cái ý chính này ra. Thì cái câu của chị Vân Anh đây là câu rất là khá nè. Rất là xuất sắc ha. Rồi, nhưng mà câu 1 thì mình lại bị chung chung, cho nên chị Vân Anh xem lại. Rồi Lê Thùy Trang, câu số 3 rất là ok. Factories often discharge hazardous chemicals which may affect water quality. Nhà máy thường thải những cái chất hóa học mà nó ảnh hưởng chất lượng nước. Đó thì cái này mới là hành động cụ thể của cái việc mà sông suối đã bị ô nhiễm như thế nào bởi hoạt động của các nhà máy. Yeah, good. Bùi Thị Thu Thủy, number 1. Have hunted ha. Hiện tại hoàn thành present perfect. Have hunted so many wild animals that they couldn't survive. Rồi, chữ hunted thì cái câu đó sẽ là ok. Rồi Nguyễn Khánh Huyền, câu số 1. Nếu mình bắt đầu câu bằng because như vậy thì câu này sẽ sai ngữ pháp. Tại vì cái mệnh đề đi với because nó không thể nào đứng một mình, nó phải có thêm một cái mệnh đề nữa mới hoàn thiện cái câu đó được. Rồi Nguyễn Thị Thu Hằng, number 2. The gap between teenagers and parents may become wider. Thì cái ý nghĩa, cái mối liên hệ giữa câu này với câu trước là gì hả? Nếu là hệ quả thì mình phải có những cái từ để mình giới thiệu cái hệ quả ha. Rồi Lê Khánh Huyền, câu số 1 mình có thể thêm từ for example. Habitat destruction, poaching and pollution are significant human activities contributing to the extinction of rare species. Khánh Huyền có vẻ thiếu những cái từ liên kết ha, để nó gắn kết giữa cái main idea trên slide và những cái supporting synthesis của mình. Rồi, ý ok, thiếu từ liên kết thôi. Rồi, chị Nguyễn Thùy Linh, các câu của mình rất là khá, diễn giải rất là chi tiết.
Nhưng vẫn thiếu những cái từ gắn kết ha. Mình có thể là as a result, for example, in fact. Đó, it is because. Mọi người phải thêm những cái từ đó ạ. Rồi, Nguyễn Khánh Huyền câu số 1. Mệnh đề chỉ có because xong là chưa đủ. Mình phải có thêm một cái mệnh đề nữa thì câu nó mới hoàn chỉnh. Câu số 2 cũng vậy. Since cũng giống như because. Nó thiếu một cái mệnh đề nữa ha. Nguyễn Lan Anh không đọc được các phần bài làm của mọi người hả? Lan Anh cô có add vô lớp rồi mà. Ủa sao kỳ vậy? Rồi các anh chị mình chờ một chút ha. Mình giải quyết cái việc mà thành viên add không được. Tại vì không có các anh chị không được cô giáo add rồi mà sao kỳ vậy ta? Lan Anh, Nguyễn Lan Anh 0223. Rồi các anh chị nào mình chưa thấy cái chat box không đọc được bài của mọi người á, các anh chị mình có thể mở mic các anh chị mình đọc số tại mã số nhanh lên được không ạ? Hoặc là các anh chị có thể gõ trong cái chat box để cô giáo add liền. Các anh chị mình không thấy cái comment của những thành viên khác ha. Chị Hương Xuân. Trần Hoàng Kim phải gõ đầy đủ cô giáo mới add được. Rồi anh chị nào chưa có các anh chị mình đọc cô giáo không? Hương Xuân. Rồi chị Hương Xuân với lại chị Lan Anh được add rồi đó, mình có thể check lại ha, mình vào lại thử xem mình đã thấy được chưa. Rồi, để add tất cả mọi người rồi mọi người check lại ha. Rồi thì thông qua cái bài tập này thì mọi người thấy là để supporting synthesis hiệu quả đó thì mình cần phải có một cái sự diễn giải ra nhất định ha. Các anh chị mình có thể cái ý của mình nó hơi bị ngắn á, khiến cho cái câu của mình nó chưa được đầy đủ thông tin lắm thì các anh chị mình lưu ý cái này ạ. Và bên cạnh đó thì để cho cái sự gắn kết giữa cái main idea với lại cái supporting idea á, nó chặt chẽ hơn thì các anh chị mình phải dùng những cái từ liên kết. Thì những cái từ liên kết lúc nãy là cô giáo cũng có cung cấp cho các anh chị đó. It's because, therefore, as a result, vân vân. Yeah. Được không ạ? Rồi, any questions? Ok, yeah. Bữa sau cô giáo add mọi người. Vâng, em nhìn Thành nói tiếp câu ạ. Cô giáo add mọi người đầy đủ hết mà sao lại thiếu các anh chị này ta? Các anh chị ơi, còn các anh chị nào mình chưa thấy được cái chat box không ạ? Các anh chị vừa comment trong cái chat box cái mã số mà nhờ cô giáo add thì cô giáo add hết rồi mình vào lại thêm ha, mình thoát ra mình vào lại thử xem là mình đã thấy được cái chat box chưa ạ? Rồi, ok. Any more questions for me? Ok, Nguyễn Khánh Huyền. It leads to the contamination of local water sources. Ok, rồi Nguyễn Khánh Huyền có vẻ bị thiếu chia động từ nãy giờ hơi bị nhiều câu rồi. Nguyễn Khánh Huyền để ý nha. Nguyễn Khánh Huyền. Ồ, Nguyễn Khánh Huyền. Mình là Nguyễn Khánh Huyền hay là Lê Khánh Huyền ta? Cô đang không thấy Nguyễn Khánh Huyền có trong danh sách lớp. Em là Khánh Nguyên ạ.
Oh, sorry. Sorry, my mistake. Ok, Nguyễn Khánh Nguyên. Ok, already I see you. Rồi, Nguyễn Khánh Nguyên nhớ chia động từ nha. Đặng Thái Linh. Không, cô không nghĩ như vậy đâu. Đặng Thái Linh vào muộn thì vẫn là thấy được chat chứ. Vẫn thấy được bình thường. Thường tình trạng không thấy được chat là do chưa là thành viên của lớp hay sao đó. Mọi người xem lại thử xem còn anh chị nào mình chưa thấy cái chat box nữa không ha. Cô giáo sửa bài tiếp. Nguyễn Thị Vân Anh. Tại vì cái chị Nguyễn Thị Vân Anh, tại vì cái ích lợi là khi mà cô giáo sửa cho một người thì những người khác cũng có thể học được luôn đó. Rồi chị Nguyễn Thị Vân Anh nó bị dính hai cái này lại nè. Thứ nhất á, nếu chị dùng as a result á, thì chị phẩy phía sau đó là chủ ngữ cộng động từ. Còn nếu chị dùng lead to đó thì trước lead to á, phải là một cái noun phrase. Thì hai cái câu này nó bị nhập nhằng nè. Ví dụ như chị có nói là as a result, chữ result không có add phẩy. This problem leads to harm to wildlife and water quality for local residents thì được ha. As a result phẩy this problem leads to cái gì đó và chữ leads thêm s. Rồi number 3 của Đỗ Thanh Hiền thì em nên dùng là ở đây khi mình miêu tả một cái hiện trạng thực tế đúng không? Cho nên mình không dùng tương lai, tại vì khi mình dùng tương lai là tương lai nó mới có, chứ hiện tại nó không có. Nên chỗ đó mình đừng dùng will. Đó, Thanh Hiền đừng dùng will ha. As a consequence, the water quality hả? Có nghĩa là quality chứ hả? Of the city a challenge. Yeah, ok, chị Nguyễn Thị Vân Anh sửa chính xác nè. Rồi, Nguyễn Thị Thu Hằng, câu số 3 của Hằng cũng khá. Và cô giáo thật sự là cô giáo muốn mọi người viết theo cái thông tin hơn á, mọi người có cái mọi người thông tin và cụ thể hơn á, mình luôn nhớ như vậy. Tại vì khi mà mình ghi chung chung á, thì dẫn đến một cái tình trạng là cái mình không thoát ý ra được, mình còn quanh quẩn mãi một cái ý, nên mọi người cố gắng càng chi tiết là càng tốt ha. Rồi ok, chị Phí Như Hoa thì câu này ok rồi, không có gì cô giáo sửa luôn ha, mọi thứ từ vựng và cấu trúc câu đều ổn rồi. Cố gắng các anh chị mình viết sao cho để cô giáo thấy được cái khả năng cái thực tế viết á, để cô giáo sửa được các anh chị nhiều hơn các anh chị ha. Rồi, ok. Yeah. So, this is an exercise regarding the supporting details. Okay. So, we go to another task. Okay. I have a topic for you. Can you look at the topic? Can you look at the slide? Can you look at the slide and understand the requirement? Yeah, you are going to write a paragraph. You know the reason why I am not going to ask you to write an essay because it seemed to be too long or too big for you to practice. So we just focus on a paragraph only. And in this activities, you are going to write a paragraph analyzing the causes and the effects of global warming, on human life in the future. To make it easy for you, you can choose to write about the causes or you can choose to write about the effects. It's up to you. Okay, but before that, I have a small activity for you. Can you just give me a second? I have a vocabulary game for you. Yeah, so that you can learn some vocabulary before you go to the writing. So while waiting for me to prepare the game, can you just brainstorm some ideas in your mind?
All right. So if you have your phone, get your phone ready. Get your phone ready. So we are going to do a small activity on vocabulary. Okay, so can you get your phone ready? Can you scan the QR code on the slide? And if you have your laptop, can you just click the link I sent you and type the number 147401. Yeah, we are going to play just a small activity to learn some vocabularies and have some knowledge about global warming before we go to the writing. Okay, 8 people. And 11. $19 people. Anyone else? Okay, I get started.
the first place. Congratulations. Who the first place? Nguyễn Ngọc Trâm. Okay, very good, Nguyễn Ngọc Trâm. You are at the first place. Only one incorrect answers. Yeah, but you are very fast. You are faster than Lan Anh. Lan Anh have all the correct answers, but then Lan Anh just slower than you a little bit. Okay, the third place is Lan Ngọc. Okay, also one incorrect answers. More of them correct. Okay, so everyone, I hope that the games bring you some like vocabulary and some ideas to write about the causes and to write about the effects of global warming. Okay, so yeah, what is global warming? The answer is increasing temperatures in the Earth's atmosphere. Tăng lên nhiệt độ trái đất đúng không ạ? Rồi, global warming is caused by a phenomenon known as greenhouse effects, and the answer is yes. Okay. Burning fossil fuels, đốt cháy những cái nhiên liệu ha, is one of the main cause of global warming. Yeah, true. All of you have the correct answers. So all of these are the effects of global warming, but then there's one which is not. It is the Earth rotation will slow down and then stop. So it's not an effect of global warming. So we have the answer for the D. Yeah, the gases surrounding the Earth in atmosphere, we say bầu khí quyển, right? The main activities that releases greenhouse gases is burning fossil fuel, đốt cháy những cái nhiên liệu hóa thạch. Yeah, and this one it is yes, the temperatures had increased for more than 100 years. Okay, and here why are too many greenhouse gases bad for the environment? Yeah, cái ideas này mọi người có thể dùng được trong bài viết của mình là they trap heat in our atmosphere causing the planet to warm up. And when we write about the causes of global warming, you think of, how industrial activity can release the pollutant into the air. Besides also, the emissions from vehicles such as cars or motorbike, they also contribute to something called greenhouse gases, and greenhouse gases is the main cause of global warming. Okay, non-renewable sources, coal and gasoline. Nhiên liệu không tái tạo ha. Okay. Which of the following is a consequence of global warming? So you have to choose all of them. Yeah. Seas rising leading to flooding, loss of habitats for animals, more severe storm and weathers, and increased forest fires and drought. Yeah, so all of them are the effects of global warming. Not a fossil fuel source is the sun. Okay, yeah, so just some idea. And I think this game help you a lot for writing the paragraph about the causes. So now go back to the task. I will let you choose. You can choose either writing a paragraph about the causes or a paragraph about the effects. Yeah, but before that, brainstorm. Okay, before that, you should brainstorm. Brainstorm some ideas. And then I will share you a link. Trên lớp mình sẽ có một cái link để mình thực hành trên lớp các anh chị ha. Rồi mình brainstorm ideas trước đi ạ. Mình có thể make some notes. Thông thường thì nếu hôm nào trên lớp mà mình thực hành nhiều thì hôm đó sẽ không có homework. Ví dụ như hôm nay thì có thể là các anh chị thực hành đoạn văn này trên lớp thì cô giáo sẽ không có cần phải gửi homework cho anh chị. Mình sẽ để dành homework cho bởi vì chúng ta còn trong cái giai đoạn gọi là ôn những cái kiến thức của level 3, thì đến khi nào mà chúng ta tập trung vào cái kiến thức của level 4 đó thì cô giáo sẽ có những cái homework cho các anh chị ha. Để anh chị làm và cô giáo sẽ feedback ạ. Cô giáo sẽ share đây ha. Ngồi chờ một tí á. Rồi cô giáo vừa share cho các anh chị một cái link luôn, các anh chị có thấy chưa? Cái link ở trong cái chat box, mình sẽ vào link ha để mình có thể viết bài và được cô giáo feedback ạ.
Rồi, mình có thể chọn ha, you can choose to write about causes or about effects. It's up to you. Yeah, but I hope that your sentences should begin with a good topic sentence. So I will provide you with a sample for the topic sentence. Okay, yeah, so it's up to you. If you have to decide whether you want to write a paragraph about the courses or you want to write a paragraph about effects, and you can copy the topic sentence as the first sentence of your paragraph. But before that, can you just brainstorm some ideas? If you decide to write about the courses, I want to see 2 courses. If you want to write about the effects, I want to see 2 effects because I think 2 is enough. So this is my Đặng Thái Linh. Whether you are supposed to use those topic sentences, so you are encouraged to use. But in case that you want to write your own topic sentence, yeah, you're free to do so. So in case that you don't know what to write, yeah, use the provided topic sentences. In case that you want to write your own, go ahead. And in your paragraph, try to use the parallel structures that you have been instructed today. No need to be long. It should be around 120 to 150 because normally in class, it is a little bit challenging for you to write a fully developed paragraph
So I just expect you to write around 120 to 150. Okay.
Những phần viết nào mà các anh chị mình viết xong và mình đã thấy hài lòng và mình đã edit lại á, mình check lại hết rồi đó, mình có thể chuyển nó qua chữ màu xanh lá như là một tín hiệu để cô giáo biết là mọi người đã edit lại xong hết rồi để cô giáo có thể là xem cho mọi người ha. Rồi của Đặng Thái Linh á, đoạn văn thì của Đặng Thái Linh thì khá là smooth, tuy nhiên có một chỗ cô thấy có vẻ như là cái style của Linh á là em hay viết chấm phẩy rồi em viết tiếp đúng không? Ở đây một chỗ nè, the advent of machinery là một chỗ, cái chỗ thứ hai là trees played a major role in, thì thật ra chỗ này không nên chấm phẩy, mình nên chấm để dứt hẳn ý của câu đó, thật ra chỉ chấm phẩy khi nào những cái vế trước dấu chấm phẩy, cái semicolon đó và cái vế phía sau chấm phẩy đó nó có một cái sự gắn kết gì đó rất là mật thiết, còn không mình nên chấm câu cho câu của mình nó rõ ràng ha. Ví dụ như cái chỗ là tree plays á, em có thể là thực tế là, hoặc là in facts, hoặc là as a matter of facts gì đó, thì tree plays major roles in gì đó thì nó sẽ dẫn dắt câu chữ hay hơn. Rồi câu thứ nhất của em Đặng Thái Linh, the first course is industrialization. Xong rồi đó sự xuất hiện của máy móc đúng không? Cô nghĩ là the first course is industrialization. With the advent of machinery. Em thấy chỗ này em muốn thêm with không? Thay cho dấu chấm phẩy đầu tiên. Đúng không? Nguyên nhân đầu tiên đó chính là cái công nghiệp hóa với cái sự xuất hiện của máy móc như là một cái phương tiện gì đó đã dẫn tới gì đó. Thì ở đây ngữ pháp của Linh là khá, cho nên Linh viết được cái câu dài như vậy mà không có lỡ sai ngữ pháp nhiều. Nhưng mà trong viết essay đó thì thật ra có thể mình cân nhắc ha, tại vì không nên viết một câu quá dài. Rồi xử như vậy là ok, phần còn lại cô thấy ok ha. Rồi ok, cô Linh ok ha. Rồi ok, Thùy Trang ơi, Thùy Trang có finalize chưa? Thùy Trang finalize, Thùy Trang chuyển sang màu xanh lá. Are you there Thùy Trang ơi? Đoạn văn của Thùy Trang lập luận rất là tốt ha, rất là rõ, lập luận rất là tốt. Phát triển ý tốt và đoạn văn đó rất là flow.
Rồi, Nguyễn Thị Vân Anh đang viết đúng không? Nhưng mà coi chừng để ý cái câu này ha. Mệnh đề đi với because không thể nào đứng một mình, với là hơn nữa mình không có because thì mình phải. Đúng, ví dụ như mình nói là because I have a lot of money. If one day I tell you, hey everyone, because I have a lot of money, and then I stop. Do you understand me? No, you don't understand me. So I have to say some more thing. Because I have a lot of money, I will buy a lot of things I want in the future, things like that. Yeah, so there must be two clauses when you use because. Lê Khánh Huyền, em khai thác ở đây ba ý là human activities nè. Ok, burning fossil fuel, deforestation, industrial emission. Ok, thôi Huyền viết tiếp đi để khỏi cản trở cái flow ha. Rồi mọi người viết 5 phút nữa được không ạ? 5 phút nữa mình có bao nhiêu thì cô giáo sẽ sửa bấy nhiêu ha. Cho nên mình hoàn thiện cái câu của mình đi, có nghĩa là một buổi học writing thì mình phải có viết, không nhiều thì mình viết ít cũng được. Nên mọi người viết trong 5 phút nữa mình có thể hoàn thiện những câu mình đã viết thì cô giáo feedback tiếp ạ. Nếu được trong đoạn văn của mình đó mình xem thêm chỗ nào mình dùng được parallel structure mình có thể là tô đậm hoặc là gạch chân ha. Ở đây các anh chị dùng được khá là nhiều, ví dụ Lê Khánh Huyền cũng dùng được một cái chỗ nè. Khá là hay, đó là parallel structure ha.
Rồi, ok. Với thời gian hạn chế và thì cô giáo cũng cố gắng feedback cho các anh chị. Mình đã có cái phần viết ở đây ha. Thì không biết là những cái phần cô giáo feedback thì có điểm nào các anh chị mình chưa rõ không ạ? Sau khi bài của mình được feedback thì mình cũng có thể xem những cái bài khác để mình có thể học hỏi những cái hay từ những cái phần viết khác các anh chị ha. Rồi các anh chị mình có câu hỏi gì không ạ? Có câu hỏi gì trước khi mình kết thúc buổi học ngày hôm nay không ạ? Everyone, so do you have any questions for me? So if you have no questions and everything okay, so can you just comment G9 in the chat box so that I know everything is okay. If you have questions, just ask me the questions you have.